Một người đàn ông vừa ly hôn nói về vợ cũ của mình. Anh ấy nói, khi chúng tôi bước ra từ tòa án, tôi thì khóc, cô ấy lại cười. Cô ấy nói, tôi chờ ngày này đã 10 năm, 10 năm chăm chỉ học hành của con, là 10 năm cô ấy nếm mật nằm gai. Cô ấy đã nói với anh rất nhiều lần, đợi con thi đại học xong sẽ ly hôn. Anh cứ tưởng chỉ là lời nói dối của vợ. Không ngờ cô ấy nói thật. Hơn nữa từ ngày đó, cô ấy đã bắt đầu chuẩn bị cho việc ly hôn. Anh nhớ đến những năm đó, vợ rất độc lập, dịu dàng. Đột nhiên phát hiện những lúc anh cho là hai vợ chồng chung sống rất hòa thuận, thực chất là bởi vợ không còn muốn tính toán với anh nữa. Lúc trước, anh rất ghét vì vợ sai làm việc nhà. Sau đó không biết bắt đầu từ khi nào, vợ đã không còn kêu anh làm nữa. Lúc đó anh rất vui, cho rằng phụ nữ đều như thế cả thôi. Không chiều cô ấy thì cô ấy biết điều tự làm thôi. Bây giờ nghĩ lại, có lẽ lúc đó vợ đã muốn buông bỏ anh rồi. Cô ấy không cần anh, vậy nên việc gì cũng đều tự mình làm. Trong mấy năm ấy, vợ không hề đòi một đồng nào. Lúc trước, khi con còn nhỏ, vợ không đi làm được, mỗi tháng đều kêu anh đưa mình tiền. Anh nhớ lại lúc ấy, anh vô cùng phiền chán. Mỗi khi nghe vợ nhắc đến tiền bạc, mỗi tháng làm được vài đồng ít ỏi thì đã tiêu hết cho cái nhà này rồi. Mỗi khi vợ kêu đưa tiền, anh đều nói, em có thể xài tiết kiệm chút được không? Mua máy lạnh trong phòng khách làm gì? Khóa hư rồi thì ráng xài tạm cũng được mà. Ngày nào em cũng mua đồ mới cho con, rồi còn đồ trang điểm, có ích gì không? Em không biết thương tôi chút nào hả? Đàn ông kiếm tiền cũng đâu dễ dàng. Tôi nhớ lúc đầu vợ phản bác lại, càng về sau thì càng im lặng và không nói gì. Đợi con đi học, vợ bắt đầu đi làm lại. Sau đó, vợ không hề đòi anh thêm một đồng nào nữa. Vấn đề tiền nong của hai người từ khi ấy bắt đầu phân chia rạch ròi. Vợ muốn mua cái gì thì mua, anh muốn mua món gì cũng tự mình trả tiền. Anh không biết mỗi tháng vợ kiếm được bao nhiêu, vợ cũng không quan tâm mỗi tháng anh kiếm được bao nhiêu tiền. Anh nhớ có một thời gian, vợ tiêu rất nhiều tiền, mua cho mình rất nhiều quần áo đẹp và mỹ phẩm tốt. Anh trách vợ, em không thể tiêu tiết kiệm lại chút à? Sau này còn phải lo cho con học hành nữa. Thế là vợ liền trách lại, tôi tự mình kiếm, tự mình tiêu, không lấy của anh một đồng nào. Con có đi học, anh bỏ bao nhiêu, tôi cũng bỏ bấy nhiêu. Có khi còn bỏ ra nhiều hơn anh, chứ không có việc ít hơn anh đâu. Khi ấy anh liền đứng hình, thế nhưng cũng không để trong lòng. Không cho quản thì anh không quản, miễn sao đừng đòi tiền anh là được. Bấy giờ anh mới hiểu, khi đó vợ đã không còn cần anh chống đỡ về mặt kinh tế nữa rồi. Mà không, trong những năm đó, vợ anh không chỉ độc lập về kinh tế mà còn cả về tinh thần nữa. 10 năm, vợ lo kiếm tiền, chăm con cái, lo hết việc nhà. Thậm chí ba mẹ vợ có việc gì cũng không hề mở miệng nhờ anh giúp đỡ. Anh từng vì việc này mà dương dương tự đắc, cảm thấy vợ nên thế này mới phải. Mỗi lần vợ nhờ việc gì, anh liền cảm thấy phiền. Anh không muốn quan tâm đến bất cứ việc gì của vợ, chỉ muốn được phục vụ như hồi giờ. Chỉ cần vợ không đòi tiền, vợ thích làm gì cũng được. Có một lần vợ bệnh, liền gọi điện thoại cho anh. Anh nhớ rất rõ khi ấy đã nói, nhà mẹ cô không có ai hả? Không phải cô có tiền trong người sao? Tìm tôi làm gì? Vợ anh không nói một lời, liền cúp máy. Sau đó vợ khỏi bệnh, anh cảm thấy có chút tội lỗi. Tưởng rằng vợ sẽ khóc nháo lên, thế nhưng vợ lại vờ như chưa có gì xảy ra. Anh liền cảm thấy vợ cũng chỉ đến thế thôi. Anh không quan tâm,
cô ấy cũng có làm gì được anh đâu. Khi con còn nhỏ, bạn tưởng rằng cô ấy sẽ không bao giờ rời bỏ mình. Khi bạn có lỗi lớn đến đâu, cô ấy cũng sẽ nhường nhịn bạn, bao dung bạn vì con cái. Thậm chí bạn còn ngây thơ nghĩ rằng vợ thì nên được răn dạy. Đối với cô ấy quá tốt sẽ thành hư. Đối với cô ấy không tốt, cô ấy mới biết ngoan ngoãn. Bạn ỷ vào sau khi sinh, cô ấy không còn mạnh mẽ như trước, mà ức hiếp, ghét bỏ, nhìn không vừa mắt, chưa từng cho cô ấy chút quan tâm, yêu thương. Bạn ỷ vào tấm lòng yêu con của cô ấy, không muốn con phải sống trong gia đình không trọn vẹn, miệt thị, lạnh nhạt, thậm chí chỉ xem cô ấy như một bảo mẫu miễn phí. Bạn nghĩ cô ấy cứ yếu đuối, dễ ức hiếp như thế mãi sao? Sao không nghĩ đến khi đó cô ấy chỉ là không còn lựa chọn nào khác? Khi cô ấy tích góp đủ sức lực, khi cô ấy đủ mạnh mẽ, khi con cái đã trưởng thành, cô ấy sẽ không hề do dự rời bỏ bạn. Bởi vì một tên đàn ông chỉ yêu bản thân mình. Nếu không vì con cái thì chẳng có gì đáng lưu luyến cả. Cả phần đời còn lại với anh thật sự mệt mỏi. Cả phần đời còn lại không có anh, hạnh phúc làm sao?